Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Tang thư sinh tử tập 39. Lời kết. Triết lý buông xả tối thượng. Khi khép lại toàn bộ những chỉ dẫn về cái chết, cõi trùng ấm và hành trình tái sinh, cuốn Tự thư Tây Tạng dường như muốn đưa người đọc trở về với một chân lý đơn giản, nhưng sâu sắc hơn tất cả mọi giáo điệu, nghi thức hay biểu tượng tâm linh, học cách buông xả. Bởi nếu quan sát kỹ toàn bộ tiến trình được mô tả trong Tự thư, chúng ta sẽ nhận ra rằng mỗi đau khổ của con người đều bắt nguồn từ một động tác duy nhất: nắm giữ. Ta nắm giữ thân xác này và gọi nó là tôi. Ta nắm giữ tiền bạc, tài sản và gọi đó là của tôi. Ta nắm giữ danh vọng, địa vị, các mối quan hệ và gọi đó là cuộc đời tôi. Thế nhưng, đến khoảnh khắc cuối cùng, cái chết xuất hiện như một người thầy nghiêm khắc nhất của vũ trụ, buộc chúng ta phải trả lại tất cả. Không ai mang theo được ngôi nhà mình từng sở hữu. Không ai mang theo được tài khoản ngân hàng, quyền lực hay danh tiếng. Không ai mang theo được thân thể trẻ đẹp mà mình từng chăm chút suốt cả một đời. Mọi thứ đều phải để lại phía sau. Và chính lúc ấy, một câu hỏi lớn hiện ra. Nếu cuối cùng tất cả đều phải buông bỏ, vậy tại sao chúng ta lại dành cả cuộc đời để bám chặt vào chúng? Dưới góc nhìn của Tự thư Tây Tạng, cái chết không phải là hình phạt. Nó là bài học cuối cùng về vô thường. Nó buộc con người phải nhìn thấy điều mà suốt đời mình luôn cố tình quên lãng. Không có gì thật sự thuộc về ta. Chúng ta chỉ là những người khách ghé qua cuộc đời trong một khoảng thời gian ngắn ngủi. Đến rồi đi. Hợp rồi tận. Sinh rồi diệt. Giống như những đợt sóng nổi lên trên mặt đại dương rồi lại tan vào chính đại dương ấy. Vì thế, mục tiêu của con đường tâm linh không phải là chạy trốn cái chết, cũng không phải là tìm cách kéo dài sự sống vô hạn, mà là chuẩn bị cho mình khả năng buông bỏ khi thời khắc ấy đến. Người biết buông bỏ sẽ không hoảng loạn khi mất mát, không tuyệt vọng khi chia ly, không kinh hãi khi đối diện với cái chết. Bởi họ hiểu rằng mọi thứ vốn dĩ chỉ đang vận hành theo quy luật tự nhiên của nhân duyên và vô thường. Đó cũng là lý do các bậc giác ngộ trong nhiều truyền thống tâm linh thường có một sự bình thản đặc biệt trước sinh tử. Không phải vì họ xem thường cuộc sống. Ngược lại, chính vì hiểu sâu sắc giá trị của cuộc sống nên họ không còn bị nó trói buộc. Họ sống trọn vẹn từng ngày nhưng không bám víu. Yêu thương nhưng không chiếm hữu. Hành động nhưng không chấp thủ vào kết quả. Có mặt giữa cuộc đời nhưng không bị cuộc đời nhấn chìm. Nhìn từ góc độ đó, Tự thư Tây Tạng không đơn thuần là một cuốn sách dành cho người chết. Nó là một cuốn sách dành cho người đang sống. Bởi cách chúng ta sống hôm nay sẽ quyết định cách chúng ta chết ngày mai. Và cách chúng ta chết sẽ quyết định hành trình tiếp theo của tâm thức. Nếu mỗi ngày đều sống trong thảm cầu, sợ hãi và bám víu, thì đến phút cuối cùng ta cũng sẽ ra đi trong thảm cầu, sợ hãi và bám víu. Nhưng nếu mỗi ngày đều học cách tỉnh thức, yêu thương và buông xả, thì cái chết không còn là vực thẳm đáng sợ nữa. Nó chỉ là một cánh cửa, một sự chuyển tiếp, một bước đi khác trên hành trình vô tận của tâm thức. Có lẽ đó chính là thông điệp cuối cùng mà cuốn Tự thư Tây Tạng muốn gửi đến nhân loại sau hàng ngàn năm tồn tại. Điều duy nhất có thể mang theo sau cái chết không phải là tiền bạc, quyền lực hay danh vọng. Điều duy nhất còn lại chính là những gì đã được khắc ghi trong tâm thức. Và vì thế, sự chuẩn bị lớn lao nhất cho cái chết không phải là chuẩn bị cho ngày cuối cùng của cuộc đời, mà là chuẩn bị cho từng ngày ta đang sống ngay lúc này. Bởi người biết buông xả khi còn sống, đến lúc chết cũng sẽ biết cách buông xả. Và khi không còn gì để nắm giữ nữa, vòng quay bất tận, được và mặc, sinh và tử mới có cơ hội dừng lại. Đó chính là tự do tối hậu mà mọi truyền thống giác ngộ đều hướng tới. Đó cũng là cánh cửa cuối cùng của Tự thư Tây Tạng. Buông xuống tất cả để trở về với bản tâm vốn tự do từ thuở ban đầu. Hãy luôn ghi nhớ một sự thật hiển nhiên và công bằng của vũ trụ. Trong mỗi một kiếp sống khi ra đi, ta chẳng thể mang theo được bất cứ tài sản vật chất nào, và ta cũng không lấy đi được bất kỳ thứ gì từ thế giới trần gian này. Từ đời này sang đời khác,
Ta đến rồi ta lại đi lặp lại như một lũ khách qua đường. Bản chất của giải thoát tối hậu chính là xứ buông xả. Buông xả có nghĩa là không mang theo và cũng không lấy đi. Chỉ khi nào con người thấu triệt và thực hành được sự buông xả toàn triệt ngay từ trong tâm tượng, lúc đó vòng lặp đến đi liên miên của sinh tử luân hồi mới chính thức khép lại, nhường chỗ cho sự tự tại vĩnh hằng của đấng giác ngộ. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.